Chào anh em nhé, nay em sẽ giới thiệu anh em một dòng vàng Pure Sun D900. Đấy, em về số lượng rất là nhiều luôn. Đấy, về ruột để anh em. Đấy. Anh em nhìn kỹ nhé. Chip analog 21478 nhé, hàng nguyên zin cho anh em luôn, zin từ con ốc luôn. Đấy, anh em nhìn này, D900 này, có cổng quang này. Đấy, cổng quang đầy đủ này, 6 ao anh em nhé. Anh em có thể về làm FS rơi các kiểu nhé. Đây, phần mềm đầy đủ cho anh em nhé. Đấy, về số lượng rất là nhiều luôn. Đấy, con này tiếng rất là hay, chỉnh 2 mic riêng biệt, có cổng quang, phần mềm cực đỉnh luôn. Em sẽ tăng nhạc lên em nghe. Đấy, em bây giờ sẽ thử tiếng mic cho anh em nghe. Lên 1 2 6 lên 1 2 5 6 7 8 9 10 lên 1 2 5 6. Đó nhá, em sẽ chuyển sang mình reverse này. Đấy. Lên 6 1 2 6 7 8 9 10. Đây là nhiều reverse anh em nhé. Reverse con này là con vàng X12 cũng không có cửa để rọ với reverse con này nhé. Con này là người ta gọi là siêu reverse đấy anh em. Anh em nào mà thích reverse là gọi con này là quá đỉnh luôn. Đấy. Lên 6 1 2 6 7 lên 1 2 6. Đấy. Mặt mũi rất đẹp nhá. Bao nguyên zin cho anh em. Ok anh em.